Nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn bào ảnh, như lộ diễn như điện, ứng tác như thiền quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký, tập 115. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Tướng ly tắc tánh hiển, tánh hiển nhiên hậu nải năng bất động đạo tràng. Vào lúc này, tự tánh của bạn, tánh hiển chính là ở trong thiền tông gọi là minh tâm kiến tánh. Bạn kiến tánh rồi. Kiến tánh chính là pháp thân đại sĩ, là không phải người thông thường. Sau khi kiến tánh rồi, bạn liền được đại tự tại. Ở đây nêu ra một cái tự tại. Cái gì tự tại gì? Có thể phân thân. Cái này rất tự tại. Giống như tôi hiện nay là không tự tại. Hiện nay trong và ngoài nước có mấy chục nơi mời tôi đến giảng kinh, tôi không thể phân thân. Nếu như phân thân được thì tự tại biết bao. Ở đâu mời liền phân một cái thân đến, cái này tự tại biết bao. Kiến tánh liền có cái năng lực này, có thể phân thân. Hiện thân trần xác, bất động đạo tràng, hiện thân trần xác. Cho nên giảng sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc. Chúng ta xem thấy thế giới Cực Lạc ở trên kinh. Người ở nơi đó, tình trạng đời sống của họ, đời sống của họ rất mãn nguyện, rất tự tại. Không cần phải làm việc. Làm việc rất khổ, kiếm tiền không dễ dàng. Người thế giới Tây Phương không cần phải làm việc, không cần phải kiếm tiền. Đời sống của họ như thế nào? Đời sống biến hiện từ trong niệm. Muốn mặc y phục gì cũng không cần đi mua vật liệu, cũng không cần may, mà y phục đã ở trên người rồi. Để vừa nghĩ liền ở trên người. Muốn đổi cái khác thì cái cũ liền biến mất, cái mới liền có ngay. Thấy đều là ý niệm. Tất cả đời sống do biến hóa tạo nên. Không gian sống vô cùng lớn. Cái này biểu hiện cho thấy đại tự tại. Tất cả cõi nước chư Phật mười phương, họ muốn đi lễ bái vị Phật này, viếng thăm vị Phật kia, đều đi được. Bạn thấy trên kinh nói, trên kinh nói là cái tỷ lệ vẫn không phải chân tướng sự thật. Mỗi một ngày vào lúc sáng sớm cúng dường 10 vạn ức Phật. Đây là Phật phương tiện nói. Trên thực tế năng lực của họ là cúng dường tất cả chư Phật Như Lai, tận hư không khắp pháp giới, không sót một vị Phật nào. Họ có cái năng lực này. Họ đi cúng như thế nào vậy? Phân thân đi cúng. Thân thể của mình vẫn ở thế giới Cực Lạc, trước mặt A-di-đà Phật, không có lìa khỏi. Trước mặt tất cả chư Phật mười phương, họ đều có mặt. Họ đều ở nơi đó cúng dường, đều ở nơi đó nghe pháp. Gặp được chúng sanh có duyên, họ cũng thuyết pháp độ chúng sanh. Bạn xem như vậy tự tại biết bao. Loại năng lực này là bản năng của tánh đức. Chỉ cần bạn kiến tánh thì cái năng lực này của bạn liền hồi phục ngay. Tại vì sao nhà Phật xem trọng minh tâm kiến tánh như vậy? Minh tâm kiến tánh là mục tiêu tu hành của chúng ta. Bất kể tu học pháp môn nào, mục đích cũng như nhau. Nhưng mà danh tướng ở trong mỗi một tông phái là không như nhau. Thiền tông gọi là minh tâm kiến tánh, giáo hạ gọi là đại khai viên giải.
Đại khai viên giải chính là minh tâm kiến tánh. Ở trong Tịnh Độ Tông chúng ta gọi là lý nhất tâm bất loạn. Tên gọi khác nhau, thực ra chỉ là một sự việc, cùng một cảnh giới. Đây là điểm cần phải biết. Cho nên họ có năng lực bất động đạo tràng, hiện thân trần xác, viên mãn cái hoàn nguyện thượng cầu hạ quá của họ. Trên cầu Phật đạo, dưới độ hóa chúng sanh, vậy mới thật sự có thể đạt đến viên mãn. Nếu như không có cái năng lực này, chúng ta thượng cầu hạ hóa là vĩnh viễn không thể viên mãn được. Cho nên nói sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc liền được đại viên mãn. Nếu như bạn tu theo pháp môn khác, thế thì khó rồi. Quá khó, quá khó. Phát đại tâm, tu đại hạnh, bất diệt nan hộ. Giống như phần trước đã nói, phát tâm lớn, tu hạnh lớn. Cái gì là hạnh lớn vậy? Ư vô sở trụ, nhi sanh kỳ tâm là hạnh lớn. Tất cả chư Phật Bồ Tát, từ sơ phát tâm đến Như Lai Địa, đều là tuân thủ cái nguyên tắc này. Đều là như vậy mà tu thành. Khó là khó thật. Tuy nhiên hữu thắng phương tiện tại, nan nhi bất nan giả. Ở đây nói với chúng ta, quả thật là khó thật. Nhưng mà có một pháp môn phương tiện vô cùng thuần thắng đang tồn tại. Nếu như các bạn dùng cái pháp môn này, thế thì không có. Cái pháp môn này là gì vậy? Phương tiện dân hạ, niệm Phật cầu sanh Tây Phương thì giả. Vậy thì không khó. Cho nên Phật ở trên Kinh Vô Lượng Thọ nói với chúng ta, ở trong cái cõi nước chư Phật này, trong pháp giới rộng lớn, có bao nhiêu Bồ Tát muốn cầu cái pháp môn này mà cầu không được. Chúng ta ngày nay gặp được rồi, còn cảm thấy không hiếm lạ. Có biết bao nhiêu Bồ Tát đời đời kiếp kiếp hy vọng cầu cái pháp môn này mà không cầu được. Xin thưa với các vị, họ cầu cái pháp môn này không phải nói họ biết có thế giới cực lạc, có pháp môn niệm Phật giảng sanh. Nếu họ biết được, thế họ đã cầu được rồi. Ở trong tâm họ muốn cầu có một cái pháp môn gì đó tương đối dễ dàng, để chúng tôi nhanh chóng thành Phật, nhanh chóng được viên mãn nguyện thượng cầu hạ hóa. Nhưng không biết là pháp môn nào. Không có người nào nói cho họ biết pháp môn niệm Phật. Chúng ta có được hoàn toàn không dễ dàng. Mọi người xem trong Kinh Vô Lượng Thọ nói, liền biết ngay. Đây là thiện căn phước đức, nhân duyên vô lượng kiếp của chúng ta trong đời quá khứ, hiện nay chín mùi. Bạn mới gặp được. Nếu như bạn cho rằng chúng tôi rất dễ dàng gặp được, không có gì hiếm lạ. Người ta ở quanh tứ phía cư sĩ lâm, tại sao họ không đến nghe kinh? Tại vì sao họ không đến để lễ Phật? Họ đời này không gặp được. Bạn xem, ở cách một bức tường đã không thể gặp được rồi. Nghiệp chướng nặng thì vô phương, mảy may cũng không thể miễn cưỡng. Nếu như có thể khẳng định, tin sâu không nghi, phát nguyện cầu sanh, thì không có người nào không thành tựu. Đây là pháp môn thành tựu ngay trong đời. Một đời thành Phật.
không cần phải đợi đến đời sau. Tôi thường hay nói, đây không phải là nói đùa. Ở trong cửa Phật không có hí luận. Pháp môn này là pháp môn bất tử. Tất cả chúng sanh đều không có cách gì thoát khỏi sanh tử, ngoại trừ cái phương pháp này là bất tử. Bạn giảng sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc, không phải là chết. Bạn là đang sống mà đi, không phải chết rồi mới đi. Bạn hoàn toàn không có tắt thở. Thần trí bạn rất sáng suốt. Mắt còn nhìn thấy, tai còn nghe thấy, miệng cũng vẫn nói chuyện được. A-di-đà Phật đến tiếp dẫn bạn, bạn rất hoan hỷ đi theo A-di-đà Phật. Cái thân thể bất tịnh này không cần nữa, bỏ rồi. Cho nên là đang sống mà đi, không phải chết rồi mới đi. Cái pháp môn này thật sự là pháp môn bất tử. Sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc, cái thân này của chúng ta bỏ đi, đổi một cái thân mới. Đổi một cái thân như thế nào vậy? Là cái thân giống A-di-đà Phật vậy. Bạn xem, ở trong 48 nguyện nói, sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc, thân thể đều là tử ma chân kim sắc thân, giống như thân Phật A-di-đà vậy. Tướng mạo cũng giống nhau, đoan chánh trang nghiêm vô song. Tướng mạo từ đâu mà ra vậy? Từ niệm Phật mà ra. Ở trong tâm bạn có Phật, thường xuyên niệm Phật, tướng tùy tâm chuyển. Họ cái tướng mạo này một cách rất tự nhiên sẽ biến thành tướng Phật. Cho nên thật sự là pháp môn bất tử. Sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc, nhất định một đời chứng được quả giác cứu cánh viên mãn, là Phật quả viên giáo. Vô lượng vô biên pháp môn, chỉ có một môn này gọi là thành tựu Phật Pháp ngay trong đời, chính là một đời thành Phật, nhất định không đợi đến đời sau. Cho nên các vị nếu đem chân tướng sự thật, sau khi thấu suốt tất cả rồi, thì bạn một cách tự nhiên sẽ đem tất cả mọi pháp môn thảy đều xả bỏ hết. Tôi ở nước Mỹ, có một vị đồng tu hỏi tôi. Ông nói: Pháp Sư, giả như ở trong Bộ Đại Tạng Kinh này chỉ cho phép thầy tuyển chọn một bộ kinh, thì thầy chọn bộ kinh nào? Tôi trả lời ông: tôi quyết định chọn Phật Thuyết A-di-đà Kinh. Tại vì sao chọn bộ kinh này vậy? Tôi biết bộ kinh này là một bộ kinh quan trọng nhất ở trong tất cả các kinh. Bộ kinh điển đảm bảo tôi một đời này thành Phật. Tôi không chọn nó thì chọn cái gì bây giờ? Thế tại vì sao thầy không tuyển chọn Kinh Vô Lượng Thọ vậy? Kinh Vô Lượng Thọ quá dài. Chúng tôi tuổi tác cao rồi, thọ trì không dễ dàng, càng đơn giản càng tốt. Người tuổi còn trẻ có thể chọn Kinh Vô Lượng Thọ. Người tuổi tác cao không nên chọn bộ dài, nên chọn bộ ngắn. Càng đơn giản càng tốt. Niệm Phật, niệm 4 chữ, không niệm 6 chữ. 6 chữ là nhiều hơn 1/3, không ít. Càng đơn giản càng tốt. Càng đơn giản càng dễ thành tựu. Người thích tìm phiền phức, người thích rườm rà, căn tánh đều không lợi. Người thật sự căn tánh nhạy bén, họ nhất định là chọn loại đơn giản nhất, loại dễ nhất, có hiệu quả nhất. Người đó là căn tánh nhạy bén, thật sự có trí huệ, biết lựa chọn. Đương tri niệm Phật, cầu sanh pháp môn. Bạn xem chánh vi phát đại đạo tâm giả thuyết, kim vi dư chúng nhĩ
Câu nói này nói rất hay. Phật nói cái pháp môn tịnh độ này có thể nói 49 năm hoàn toàn không có gián đoạn bao giờ. Cổ nhân gọi là ngàn kinh vạn luận, mọi nơi hướng về. Đây là sự thật. Tịnh độ tam kinh là chuyên giảng, các kinh khác giảng phụ thêm vào. Cái phụ thêm này có cái giảng tương đối nhiều, có cái giảng tương đối ít. Giống như trong kinh Lăng Nghiêm giảng Đại Thế Chí niệm Phật Viên Thông Chương, đó là giảng nhiều. Có một số kinh điển trong đó chỉ có một vài câu khuyên mọi người niệm Phật cầu sanh tịnh độ. Một câu vài câu. Nếu như cái kinh điển này tất cả đều đem nó thu thập lại, tùy ý xem qua một chút là mấy trăm bộ rồi. Từ đó cho thấy niệm Phật cầu sanh tịnh độ, Phật khi giảng tất cả kinh thường hay nhắc đến. Có thể thấy cái pháp môn này chính là nói cho người phát tâm đại đạo. Phát tâm đại đạo là người nào vậy? Chính là người hy vọng ở trong một đời muốn thành Phật. Ta không muốn tạo tác ra đời sau nữa. Đạo tâm như vậy gọi là tâm đại đạo. Đời sau vẫn muốn làm người. Vẫn có một số Pháp Sư đời sau vẫn muốn trở lại làm Pháp Sư. Bị nghiện làm Pháp Sư, đã chấp tướng rồi, không nỡ lìa khỏi. Cái nguyện này là cũng khá. Đời sau vẫn muốn làm Pháp Sư. Đời sau có thể bảo đảm chắc chắn được thân người không? Cái đó không gọi là nguyện, gọi là khởi vọng tưởng. Bạn đời sau có thể bảo đảm chắc chắn được thân người sao? Dù cho được thân người, bạn có thể đảm bảo chắc đời sau có nhân duyên, có thể xuất gia hay không? Thông thường mà nói, ở trong Phật Pháp tu hành chân chánh, tu hành giả là không tính chân tu hành. Trì giới tu phước, chân tu hành. Đời sau có thể được thân người. Vừa được thân người, nhất định là đi hưởng phú quý rồi. Tài sắc danh thực thùy đã là mê hoặc bạn rồi. Ý nghĩ xuất gia quên hết sạch rồi. Ngay cả Phật Bồ Tát đến nhắc cũng không thể đánh thức bạn. Mê rồi. Cho nên loại nguyện này không thể phát. Vô cùng không bảo đảm, không đáng tin. Phát nguyện niệm Phật giảng sanh là đáng tin. Cái này có Phật lực gia trì, cái này đáng tin. Vì thế chính là nói cho những người này, chính là ở trong một đời nhất định phải thành Phật, nhất định phải thoát khỏi tam giới lục đạo. Đây là tâm đại đạo. Kim vi dư thuyết. Dư thuyết là giống như Bồ Tát Huyền Giáo thông thường, thanh văn duyên giác, cho đến người tu học những pháp môn khác, gieo trồng chủng tử niệm Phật, bổ sung thêm vào trong A Lại Gia thức của họ mà thôi. Đây là nói kèm thêm cho họ. Khởi tín luận vân. Khởi tín luận là do Bồ Tát Mã Minh tạo nên. Nhược nhân chuyên niệm Tây Phương Cực Lạc thế giới A-di-đà Phật, sở tu thiện căn, hồi hướng nguyện cầu sanh彼thế giới,
tức đắc giảng sanh. Thường kiến Phật cố, chung vô hữu thối. Nhược quán bỉ Phật, chân như Pháp thân. Thường cần tu tập, tất cánh đắc sanh. Trụ chánh định cố. Bồ Tát Mã Ninh cũng là người niệm Phật, cầu sanh tịnh độ. Ở trong Tịnh Độ Thánh Hiền Lục có Ngài. Ngài là người giảng sanh thế giới cực lạc. Đây là người thông minh đứng hàng đầu. Đây là người phát tâm đại đạo chân chánh. Lời mà Ngài nói ra chính là kinh nghiệm của Ngài, phương pháp của Ngài. Ngài thành tựu rồi, bảo chúng ta chuyên niệm A-di-đà Phật, thế giới cực lạc. Điều quan trọng ở đây là chuyên. Chuyên là không được xen tạp. Xen tạp là không chuyên. Có thể thành tựu hay không, có thể giảng sanh hay không, mấu chốt là ở cái chữ này. Sở tu thiện căn. Câu nói này thực sự mà nói là đã bao gồm toàn bộ hoạt động đời sống ở trong đời này của chúng ta. Bởi vì niệm niệm đều là cầu sanh thế giới Tây Phương Cực Lạc. Cho nên cái thế gian này, mặc áo ăn cơm, đối nhân xử thế, tất cả công việc, không có việc gì là không thiện. Mặc áo ăn cơm cũng thiện. Thiện từ đâu mà có vậy? Bởi vì bạn cái tâm đó là tâm Phật. Niệm niệm là A-di-đà Phật. Niệm niệm là giảng sanh thế giới cực lạc. Cho nên ở trong đời sống từng ly từng tí, tất cả đều tương ưng với A-di-đà Phật. Tương ưng với thế giới cực lạc. Đây là thiện căn. Dùng cái này hồi hướng, cầu sanh thế giới cực lạc, liền được giảng sanh. Cho nên chúng ta đoạn tất cả ác, tu tất cả thiện, không cầu gì khác, chỉ cầu giảng sanh thế giới cực lạc. Quyết không cầu phú quý nhân gian. Có rất nhiều người đến đây lễ Phật. Bạn hỏi họ cầu cái gì? Cầu được bình an, cầu phát tài, cầu thăng quan. Họ cầu những thứ này. Những thứ này cầu được rồi, vẫn là tạo lục đạo sanh tử luân hồi. Bạn nói đáng tiếc biết bao. Họ cầu có thể cầu được không? Không cầu được. Hàng ngày cầu mà rốt cuộc cũng không cầu được. Vì sao vậy? Họ không biết phương pháp cầu. Nói thật ra, ở trong cửa Phật có cầu tất có ứng. Không có gì là không cầu được. Sở dĩ họ cầu không được là do họ cầu không như lý như pháp. Đương nhiên họ cầu không được rồi. Rất nhiều người cầu nguyện ở trước mặt Phật Bồ Tát, tâm họ dùng là tâm thái gì? Phương pháp họ dùng là gì? Hối lộ, đút lót. Bằng điều kiện với Phật Bồ Tát, Ngài phù hộ con, sau đó con sẽ đến báo đáp Ngài như thế nào? Ngài phù hộ con kiếm được 1 triệu, con sẽ đem 10.000 đến cúng dường Ngài. Xem Phật Bồ Tát giống như tham quan ô lại vậy. Bạn nói họ làm sao có thể cầu được chứ? Thật sự mà nói, Phật Bồ Tát không có giáng họa cho họ là đã may mắn lắm rồi. Họ làm sao có thể cầu được chứ? Thật ra Phật Bồ Tát không có giáng họa. Phật Bồ Tát đại từ đại bi.
bạn làm sao xúc phạm họ được? Họ tu nhẫn nhục ba la mật, họ như chẳng có việc gì. Nhưng mà bạn quyết định không thể cầu được, bởi vì tâm của bạn sai rồi. Cái tâm đó của bạn ô uế, dơ bẩn, không thanh tịnh, không chân thành. Cầu Phật như vậy là không cầu được. Phải chân thành, thanh tịnh, bình đẳng, từ bi. Thế là ở trong cửa Phật có cầu tất có ứng. Cho nên đây là quyết định được giảng sanh. Cái đoạn phía sau này: thường kiến Phật cố, chung vô hữu thối. Chúng ta biết sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc, liền viên chứng tam bất thối. Câu nói này là Ngẫu Ích Đại Sư nói ở trong Yếu Giải Kinh A Di Đà. Yếu Giải nói thật ra không có lạ gì khi Ấn Quang Đại Sư tán thán. Cho dù cổ Phật tái lai làm chú giải cho Kinh Di Đà, cũng không thể vượt qua Ngài được. Đây là tán thán Yếu Giải đến chỗ tột đỉnh rồi. Không có cách gì cao hơn cái này được. Cái giải thích này của Ngẫu Ích Đại Sư như đích thân Phật nói. Bản thân Ngài nói với chúng ta, giảng sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc, cho dù hạ phẩm giảng sanh, cũng là viên chứng tam bất thối. Ở trong viên chứng tam bất thối, cái chữ mấu chốt đó là ở chữ viên. Đồng tu học giáo đều biết, Bồ Tát sơ trụ viên giáo, Bồ Tát sơ địa biệt giáo đã chứng tam bất thối rồi. Nhưng mà không viên, chưa có viên mãn. Thật sự viên chứng tam bất thối, nghiêm khắc mà nói là Bồ Tát đẳng giác. Cái tam bất thối này của họ viên mãn rồi. Phá thêm một phẩm vô minh nữa, họ liền thành Phật cứu cánh rồi. Cho nên cái tam bất thối này của họ mới thực sự gọi là viên mãn. Giả dụ đem tiêu chuẩn hạ thấp xuống một chút, không cần đưa lên cao như vậy, hạ thấp một chút, tiêu chuẩn thấp nhất cũng là Bồ Tát thất địa. Chứ thông thường nói là phải là Bồ Tát bát địa. Bát địa gọi là bất động địa, bất thối rồi. Chúng ta thử nghĩ xem, người như chúng ta đây, một phẩm phiền não cũng chưa có đoạn, dựa vào niệm Phật, oai thần bổn nguyện của A Di Đà Phật gia trì, sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc, vừa đi liền thành Bồ Tát bát địa rồi. Vậy là ngoài sức tưởng tượng, không tưởng tượng được. Pháp môn nào có thể sánh bằng chứ? Không thể tìm thấy. Thật sự là trong ngàn kinh vạn luận không có. Tất cả cõi nước chư Phật cũng không có cái việc này. Chỉ có một cái pháp môn như thế này. Đáng tiếc rất nhiều người học Phật không nhận thức. Còn có người phỉ báng, nói thế giới Tây Phương Cực Lạc là giả, A Di Đà Phật là thần mặt trời. Có người đem những sách này đến cho tôi xem. Tôi nói họ nói là giả, tôi nói là thật. Họ không học cái pháp môn này, tôi học cái pháp môn này. Họ không tin, tôi tin. Tôi tận mắt nhìn thấy biết bao nhiêu người giảng sanh rồi. Đó đâu phải là giả được chứ. Như vậy người nói những lời này, họ là ai tôi không biết.
Trong tâm này suy nghĩ chỉ có ma dương mới chướng ngại, sợ bạn giảng sanh, sợ bạn ra khỏi tam giới, nên dùng một chút phương pháp ngăn chặn bạn, cản trở bạn lại. Đại khái tóm lại là thuộc vào loại này. Cố ý đến chướng ngại bạn. Bạn không có trí huệ, bạn không có tín tâm, vừa nghe ở trong tâm lập tức đã dao động rồi. Vậy thì đáng thương biết bao. Đây cũng là nói tại sao lần này chúng ta phải giảng Kim Cang Bát Nhã. Người niệm Phật không thể không có trí huệ. Không có trí huệ thì tín tâm của bạn rất dễ bị dao động, rất dễ bị người ta chướng ngại. Không có trí huệ, đối với giáo nghĩa của Tịnh Tông không đủ thấu triệt. Tôi ở trước đây là ở Los Angeles, Mỹ. Hình như là năm 1985. Vào thời đó có người nói đới nghiệp không thể giảng sanh. Tra khắp Đại Tạng Kinh không có cái câu nói đới nghiệp giảng sanh này. Có rất nhiều người đi tra kinh, tra không thấy, cho nên đã phát biểu rất nhiều bài viết ở trên báo chí. Đới nghiệp không thể giảng sanh, nhất định phải tiêu nghiệp mới có thể giảng sanh. Đã tạo nên cú sốc rất mạnh đối với Tịnh Tông trong và ngoài nước. Rất nhiều người hoài nghi. Tôi xuống phi cơ tại Los Angeles. Lão cư sĩ Chu Tuyên Đức đón tiếp tôi tại sân bay. Lão cư sĩ Chu được xem là người rất hiếm có. Tuổi tác cao như vậy. Vào lúc đó ông đã hơn 80 tuổi rồi, cũng là một đời niệm A-di-đà Phật. Ông cũng rất có cống hiến đối với Phật giáo Đài Loan. Vận động Đại học chuyên nghiệp Phật học Đài Loan là do ông sáng lập. Ông đề xướng Đài Loan ở trong trường đại học đầu tiên, xã đoàn Phật học, là do ông giúp đỡ thành lập. Tôi cho rằng ông niệm Phật được xem là khá tốt. Vì này lúc gặp tôi ở sân bay: Pháp sư ơi, gây go rồi. Tôi hỏi có việc gì? Ông nói hiện nay có người nói đới nghiệp không thể giảng sanh. Thế tôi đời này chẳng phải công tôi rồi sao? Lời nói nghe rất đáng thương. Cúi đầu thở dài. Tôi liền nói với ông: ồ, hóa ra là việc này à. Thế đã đới nghiệp không thể giảng sanh thì không đi cũng tốt vậy. Ông nghe xong thấy rất kỳ lạ. Ông nói sao không đi được chứ? Tôi nói nếu như không đới nghiệp giảng sanh thì thế giới Tây Phương Cực Lạc được bao nhiêu người? Ông có biết không? Ông bảo tôi không biết. Nếu như không đới nghiệp thì thế giới Tây Phương chỉ có một người là A-di-đà Phật, cô đơn lẻ loi một mình. Ông đi đến đó làm gì? Ông vẫn chưa hiểu ý của tôi. Vẫn còn rất mù mịt. Ông nhìn tôi hồi lâu, hỏi tại vì sao vậy? Vẫn không hiểu. Tôi liền nói với ông. Tôi nói Bồ Tát đẳng giác vẫn còn một phẩm sanh tướng vô minh chưa đoạn. Đó có phải là nghiệp hay không? Ông vậy mới có chút hiểu ra. Bồ Tát đẳng giác vẫn đới nghiệp. Không đới nghiệp chỉ có mỗi một mình A-di-đà Phật. Trong kinh không có nói đới nghiệp giảng sanh. Trong kinh có nói tứ độ tam bối cửu phẩm hay không? Ông nói có. Cái này trong kinh có nói. Nếu như không đới nghiệp thì làm gì có tứ độ tam bối cửu phẩm? Phật nói kinh là nói nguyên tắc, nói nguyên lý, không có nói rõ ràng từng câu từng chữ cho bạn nghe. Đâu có thời gian nhiều như vậy để nói với bạn. Bạn cần phải từ một cái suy ra những cái còn lại. Tứ độ tam bối cửu phẩm từ đâu mà có gì? Còn không phải đới nghiệp nhiều ít khác nhau hay sao? Người mang theo nhiều thì phẩm vị thấp, người mang theo ít thì phẩm vị cao. Chẳng phải cái đạo lý này hay sao?
Vậy là mới hồi phục được tín tâm của ông. Thành thật niệm Phật, quyết định không sai. Không nên nghe người khác nói lung tung. Tra kinh, tra khắp Đại Tạng Kinh không có. Trong Đại Tạng Kinh nói rất rõ ràng mà họ không nhìn thấy. Tứ độ tam bối cửu phẩm là nói cái này. Không có người nào không đới nghiệp. Ngoài Phật ra, không có người nào là không đới nghiệp. Bồ Tát Đẳng Giác cũng đới nghiệp. Văn Thù Phổ Hiền đều đi giảng sanh. Có người nào không đới nghiệp giảng sanh chứ? Ở chỗ này, khởi tín luận Bồ Tát Mã Minh, Bồ Tát Long Thọ, người nào không đới nghiệp? Bồ Tát Long Thọ sơ địa, nghiệp mang theo còn nhiều, vẫn mang theo không ít. Cho nên nhất định phải hiểu rõ, phải sáng tỏ, phải thấu triệt nghĩa thú. Không có trí huệ, bị người ta nói mấy câu là bối rối rồi. Cho nên tôi vào lúc đó nhìn thấy lão cư sĩ Chu, trong tâm tôi thật sự rất cảm khái. Ông không phải người sơ học. Ông học Phật còn lâu hơn tuổi của tôi. Chúng tôi còn trẻ, ông lớn hơn tôi có lẽ chừng 30 tuổi. Học Phật nhiều năm như vậy, bị một câu nói của người ta là bối rối rồi. Bạn nói cái vấn đề này có nghiêm trọng hay không? Cho nên bát nhã quan trọng, nhất định phải có trí huệ. Vậy là có thể thường xuyên gặp Phật, quyết định không thối chuyển, sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc, viên chứng tam bất thối. Đương tri niệm Phật, cầu sanh pháp môn, chánh vi phát đại đạo tâm, giả thuyết kim vi dư chúng nhĩ, khởi tín luận vân, nhược nhân chuyên niệm Tây Phương Cực Lạc thế giới A Di Đà Phật, sở tu thiện căn, hồi hướng nguyện cầu sanh bỉ thế giới, tức đắc giảng sanh. Thường kiến Phật cố, chung vô hữu thối, nhược quán bỉ Phật, chân như pháp thân. Thường cần tu tập, tất cánh đắc sanh, trụ chánh định cố. Chúng ta lần trước giảng đến chỗ này, phía sau vẫn còn 2 câu. Hôm nay giảng tiếp theo chỗ này. Giảng sanh bất đẳng, tính căn thành tựu, thả dĩ phần chứng pháp thân, phân thân bách giới, quảng độ chúng sanh. Đoạn văn này là vô cùng hy hữu, thục thắng. Nói thật ra, thông thường tu học Phật Pháp đích thực là nghe được chỗ chưa từng nghe, xưa nay chưa từng nghe cách nói như vậy. Tính căn thành tựu, phần trước đã giảng rất nhiều rồi. Giảng sanh, tính nguyện hạnh, 3 cái điều kiện thấy đều đầy đủ rồi. Đương nhiên tính căn thành tựu rồi. Điều quan trọng là 3 câu phía sau này: thả dĩ phần chứng pháp thân. Cái cách nói này là hoàn toàn tương đồng với sở kiến của Ngẫu Ích Đại Sư ở trong Yếu Giải Kinh Di Đà. Ngẫu Ích Đại Sư nói với chúng ta, sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc, cho dù là ở đây hạ phẩm giảng sanh, phàm thánh đồng cư độ, hạ phẩm giảng sanh, sanh về thế giới Tây Phương
đều là viên chứng tam bất thối. Chú ý cái chữ viên này. Viên chứng tam bất thối trong kinh nhiều lần nói với chúng ta chính là A Di Đà Phật trong 48 nguyện cũng nói rất rõ ràng, rất minh bạch. Sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc đều là Bồ Tát A Duy Việt Chí. A Duy Việt Chí là bát địa trở lên. Cho nên sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc chính là Pháp thân đại sĩ rồi. Phần chứng Pháp thân, cái này là chân thực, bất khả tư nghị. Chúng ta nghe nói cái thông tin như vậy, đây là thông tin quá tốt. Quyết định phải tín thọ, phải phụng hành. Như thế thì chúng ta đời này sẽ viên mãn thành Phật ngay. Huống hồ sanh về thế giới Tây Phương là có năng lực phân thân bách giới. Chữ bách này không phải con số. Chữ giới này là đại thiên thế giới. Nếu như xem là con số để nói, là 100 cái đại thiên thế giới, là 100 cõi nước chư Phật giáo hóa. Cho nên nó ở chỗ này không phải xem là con số để nói, là đại biểu cho viên mãn, là giới đại viên mãn ở trong quả địa Di Đà, không hai không khác. Nếu như bách giới, nếu là con số, thế là không tương ưng với nghĩa kinh rồi. Bạn xem, trong kinh Di Đà nói thế giới Tây Phương cách Ta Bà chúng ta khoảng cách là 10 vạn ức cõi nước chư Phật. Thế 100 giới thì làm sao được chứ? Người sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc là có thể trở về thế giới Ta Bà bất cứ lúc nào. Thế Tôn nói 10 vạn ức cõi nước chư Phật vẫn là phương tiện nói, chứ không phải chân thật nói. Chân thật là tận hư không khắp pháp giới, tất cả cõi nước chư Phật tùy ý phân thân. Trên cúng dường chư Phật, dưới hóa độ chúng sanh. Bạn xem, lập tức liền có cái năng lực này. Thông thường Bồ Tát muốn có được loại năng lực này, phần trước đã từng báo cáo qua với các vị rồi. Sau khi chứng được sơ trụ viên giáo, còn phải tu 3 đại A Tăng kỳ kiếp mới có thể đến cái cảnh giới này. Người giảng sanh về thế giới Tây Phương, phàm phu đới nghiệp sanh về thế giới Tây Phương Cực Lạc liền chứng được ngay. Cái này là chân thật bất khả tư nghị. Ngã đẳng nhược ly tướng, giữ niệm Phật đồng tu. Ly tướng là bát nhã. Ngưỡng mong bổn sư, cận tiếp đạo dẫn sư. Thập phương chư Phật hậu niệm chi lực. Tắc nhất thôi nhất giảng, thuận phong dương phàm hữu. Bất tốc đắc bị ngạn giả tai. Đoạn văn này là khích lệ cho chúng ta rất lớn. Ngã đẳng là những người chúng ta đây
Nếu như thật sự có thể lìa tướng cùng đồng tu niệm Phật, chính là bát nhã cùng đồng tu tịnh độ. Cư sĩ Giang Dị Nông là dùng cái phương pháp này. Bát nhã là gì vậy? Không phải bảo bạn hàng ngày niệm kinh Đại Bát Nhã, cũng không phải bảo bạn hàng ngày đi lại kinh Kim Cang. Không phải vậy. Lìa tướng. Tất cả pháp thế xuất thế gian đều không chấp trước, đều buông xả rồi. Đây chính là bát nhã. Cho nên thân tâm thế giới tất cả buông xả, không còn đem những sự việc này để ở trong tâm. Đây gọi là bát nhã. Sau đó nhất tâm chuyên niệm A-di-đà Phật, cầu sanh tịnh độ. Người này đích thực là bát nhã tịnh độ cộng tu. Chúng tôi trước đây ở trong niệm Phật luận của Lão Pháp Sư Đàm Hư, xem thấy đích thân ông vì chúng ta kể ra 3 câu chuyện giảng sanh. Vị thứ nhất là một vị xuất gia, thầy Tu Vô. Thầy là giảng sanh tại chùa Cực Lạc, Cáp Nhĩ Tân. Thầy Tu Vô lúc còn tại thế chưa từng đi học, không biết chữ. Trước khi chưa xuất gia, thầy làm nghề thợ xây, làm việc nặng, làm nghề thợ xây. Đời sống vô cùng thanh khổ. Sau này xuất gia rồi, nghe nói niệm A-di-đà Phật tốt, bản thân Ngài chuyên niệm A-di-đà Phật. Gặp người khác liền khuyên người niệm A-di-đà Phật. Thầy ngoài cái này ra cái gì cũng không biết. Lão Pháp Sư Đàm vào thời đó làm trụ trì tại Cực Lạc Tự. Pháp Sư Định Tây làm thầy trị sự. Vào năm đó khai giới, thỉnh Lão Pháp Sư Đế Nhạc làm hòa thượng đắc giới. Thầy Tu Vô liền đến chùa Cực Lạc để giúp việc. Thầy đến xin một chỗ ở, muốn tu một chút phước. Pháp Sư Định Tây liền hỏi thầy, ông có thể làm cái gì? Thầy nói, tôi muốn chăm sóc người bị bệnh. Cái thời gian đó trong đại lục truyền giới 53 ngày, giới tử không tránh khỏi bị cảm mạo thương hại. Thầy phát tâm chuyên môn chăm sóc những vị tân giới bị bệnh này. Thường trụ cũng rất cảm tạ đối với thầy. Việc này làm chưa được mấy ngày, thầy liền tìm Pháp Sư Định Tây, tìm Lão Hòa Thượng Đàm. Thầy nói thầy muốn xin nghỉ việc, thầy phải đi rồi. Đàm lão có một chút công phu, không có quở trách thầy. Thầy đi đến đâu cũng được. Pháp Sư Định Tây thì chưa có tu dưỡng tốt giống như Đàm lão. Pháp Sư Định Tây nói, người của thầy đây đến chưa được mấy ngày, chúng ta truyền giới chưa được 2 tháng, cái công đức này của thầy làm không được viên mãn, sao đã thối tâm muốn đi rồi? Liền khiển trách thầy. Thầy Tu Vô liền nói, thầy nói tôi không phải đi đến nơi khác,
tôi phải về thế giới Tây Phương Cực Lạc rồi. Hai vị là Pháp Sư này nghe xong, cái này không đơn giản à. Người này biết trước giờ đi, vậy là quá tuyệt vời. Lập tức liền thay đổi thái độ, thỉnh giáo thầy. Thầy khi nào đi về? Thầy nội trong 10 ngày. Thầy yêu cầu thường trụ chuẩn bị cho thầy 200 cân củi, dùng để thiêu sau khi giảng sanh. Pháp Sư Định Tây đem cái sự việc này ghi chép lại. Việc này rất tuyệt vời. Ở trong truyền giới có người thật sự giảng sanh. Điều này là làm chứng với mọi người. Tam chuyển pháp luân, làm chánh chuyển. Đến ngày hôm sau, mới sáng sớm, thầy lại đi tìm hai vị lão Pháp Sư. Thầy nói: lão Pháp Sư à, tôi hôm nay sắp đi rồi. Pháp Sư Định Tây vội vàng tạm thời dọn dẹp một căn phòng, đóng một cái giường ở trong trại củi cho thầy. Thầy yêu cầu tìm mấy người trợ niệm cho thầy, tiễn thầy giảng sanh. Những người tiễn thầy giảng sanh này là tận mắt nhìn thấy. Thầy Tu Vô ngồi xếp bằng ở nơi đó, đang ngồi mà đi, không có bị bệnh gì, biết trước giờ đi. Mọi người liền nói: thầy Tu Vô à, thầy cũng phải làm bài kệ, làm vài bài thơ để lại cho chúng tôi làm kỷ niệm đi chứ. Thầy Tu Vô nói: tôi là người xuất gia khổ não, không có đi học, không biết chữ, tôi cũng không biết là kệ gì, cũng không biết làm thơ. Thầy nói: nhưng mà tôi có một câu nói thành thật, có thể xin được báo cáo với mọi người. Cái ý này chính là nói, nếu như không phải tu hành chân chánh, là không có trí huệ chân thật. Mọi người nghe thầy nói mấy câu nói này cũng cảm thấy rất thực tế. Đích thực là lời của một người tu hành nói. Mọi người niệm Phật cho thầy chưa đến một khắc. Một khắc là 15 phút. Thầy liền ngồi ở nơi đó, ra đi với vẻ mặt tươi cười. Lão Pháp Sư Đế Nhàn đã đến đạo tràng này, đích thân đến thăm thầy, vô cùng tán thán về thầy, cho rằng thầy là tấm gương tốt đích thực của người xuất gia chúng ta. Vì thế, cái trí huệ chân thật đó không phải cái gì khác. Pháp mà thầy Tu Vô tu là gì vậy? Bát Nhã Tịnh Độ cộng tu. Thầy cũng chưa từng tụng kinh Bát Nhã, cũng chưa từng đọc kinh Kim Cang. Bát Nhã là như thế nào vậy? Thầy thấy đều buông xả rồi. Buông xả chính là Bát Nhã. Lìa tất cả tướng, đó chính là Bát Nhã. Đâu có cần niệm kinh Bát Nhã gì. Ở trong kinh Đại Bát Nhã không có Bát Nhã. Thầy Tu Vô đó thật sự có Bát Nhã. Các vị cần thể hội thật sâu cái ý này. Thân tâm buông xả là Kim Cang Bát Nhã chân thật. Tụng kinh Kim Cang vô ích. Hàng ngày tụng mà mọi thứ không buông được, cái gì cũng tính toán, thị phi nhân ngã, thì cái ý niệm đó là vô ích rồi. Cái đó cổ nhân gọi là đau mồm rát họng, cũng chỉ uổng công. Thầy Tu Vô có lẽ xưa nay cũng chưa từng tụng kinh Kim Cang. Thầy là Kim Cang Bát Nhã chân thật. Buông xả vạn duyên, nhất tâm niệm Phật. Người như vậy nhất định được Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật tiếp dẫn đạo sư thế giới Tây Phương Cực Lạc A Di Đà Phật. Còn có 10 phương chư Phật.
Trong Kinh Di Đà nói 6 phương Phật. Trong Kinh Vô Lượng Thọ nói 10 phương chư Phật. Tận hư không khắp pháp giới, tất cả chư Phật Như Lai, không sót một vị nào. Mỗi một vị đều gia trì bạn, đều hộ niệm bạn. Tại vì sao vậy? Bởi vì bạn lìa tướng niệm Phật cầu sanh tịnh độ, là dựa vào cái này. 10 phương tất cả chư Phật Như Lai quyết định hộ niệm bạn, là cần phải quan tâm bạn, xem bạn có phải là thật sự hay không. Nếu thật thì chư Phật quan tâm bạn, nếu giả thì Phật không quan tâm. Cái tâm này của chúng ta là chân hay là giả, tự mình còn không biết. Phật biết. Bản thân không biết, nhưng Phật biết. Tôi nói bản thân không biết, lời nói này là thật. Tôi cũng tận mắt nhìn thấy. Lúc tôi mới xuất gia ở chùa Lâm Tế, Viễn Sơn, Đài Bắc, ở trong chùa Lâm Tế có một hội niệm Phật thành lập rất lâu rồi. Trong đó có một vị phó hội trưởng, cư sĩ Lâm Đạo Kỳ. Bình thường hội niệm Phật cộng tu, ông đảm nhiệm Duy Na, xướng niệm rất hay, không thua người xuất gia. Là thầy Duy Na rất tốt, dẫn chúng niệm Phật. Gặp người ta cũng khuyên người ta niệm Phật cầu sanh tịnh độ. Bản thân ông lúc sắp đi bị bệnh rồi, là bị bệnh ung thư, vô cùng đau khổ. Mọi người đến niệm Phật, đến giúp đỡ ông. Ông vừa nghe thấy Phật hiệu liền nổi giận, không cho phép bất kỳ người nào niệm Phật trước mặt ông, đều đuổi tất cả người niệm Phật đi. Bạn xem, bình thường từng lời phải niệm Phật giảng sanh, lúc sắp đi lại sợ niệm Phật. Đây là nghiệp chướng hiện tiền. Cho nên cái tâm niệm Phật đó là thật hay là giả không biết. Cái lúc lâm chung mới hiện. Cẩn dịch Viên Đạt Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ, Vọng Tây Cư Sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.